Sao đây rồi chắc phải biết cái này rồi. Thôi con cứ ở đây đi. Mẹ cũng nghĩ là cậu ấy cũng đồng ý. Không nỡ nào nào rồi mẹ của con trai con đơn làm đâu. Chị anh, em thật sự xin lỗi anh. Trước đây em đã mang của cải vật chất, em không biết trân trọng tình cảm của anh đã dành cho em. Em đã bán hết của cải vật chất của anh để đi theo người ta. Đến giờ phút này em mới cảm nhận được là không gì bằng tình cảm của anh và con. Anh thật sự cho em một cơ hội để em được sửa sai ạ.
Lâm ơi, con mời ông ra ăn sáng đi con ơi. Vâng, ông ơi ra ăn sáng ạ. Hello, sáng. Dạ. Hai ăn. Mời hai bố con ăn một sáng đây. Một con mời ông ăn sáng, con một đứa ăn sáng ạ. Ừ. Em tìm. Măng ớt này mà thơm ngon lắm con ạ. Vâng. Nay con không phải đi học thêm không? Không ạ. Thế chị con chơi với ông mà để bố hái rau rồi ra chợ bán nhé. Đúng. Vâng ạ. Ông ăn nhiều. Không ăn cái Con ra ngon rồi ạ. Con
ông nhỉ? Không phải chè cho bố bột rau. Được. Đây, bắt đầu rồi. Bố rau tốt nhỉ bố nhỉ? Ừ, sao mình có lắm con ạ. Vâng. Bây giờ này nắng sớm con đi mà không biết đi con bó mà. Vâng. Đây, ở đây hai ông cháu vào đây ngồi xong mắt. Yêu ơi, ngồi trong bên này. Bố ơi, quán tên gì đã check hết rồi bố ạ? Bố làm mấy mới làm bố mà chỉ bọn nhạc là cả. Được. Từ nào đây mùng tơi mùng bà.
Con Bông nghỉ đây nhá, con tiểu bố đi cắt rau tiếp được con nhá. Vâng.
Đúng ạ, cái này rau đay nấu canh ăn mùa hè ngon lắm không ạ? Thì con ở nhà chơi với ông nhá, bố đi cần bán rau nhá. Vâng. Thì hai ông cháu lên nhà nghỉ. Vâng ạ. Hai ông cháu ở nhà nhá, để bố đi ra chợ bán rau con nhá. Vâng.
cô ạ. Đâu ạ? Cháu bán thế nào ấy? Cháu bán 5.000 một mớ cô ạ. Để cho con một mớ. Vâng, cô lấy rau nào ạ? Cho con mới trong tay này. Từ từ cả tí ạ. Đây là cô ạ. Không tuyệt luôn. Vâng, cháu xin, cháu cảm ơn ạ. Cho em mua 10 miếng rau. Em lấy rau nào? 5 món. Anh chị. Cảm ơn nhé. Được. Rau bằng nào nó lên. Bán 5.000 một mớ chị ạ. Thì lấy rau nào? Hết hạt nó rau mồng tơi đi. Vâng. Lấy hạt nó rau mồng tơi. Chơi em tí. Em vào chọn. Rồi chị. Làm rau à? Vâng. Rau này thôi. Em bán 5.000 một mớ. Cho chị 2 mớ. Chị chơi em tí. Vâng. Ok. Vâng, em cảm ơn chị. Bạn rau ạ? Em mua rau giúp anh. Vâng. Lấy rau nào vậy em? Em 2 bó này. Lấy rau nào? Rau tốt nhỉ? Rau em vừa cắt ra. Tươi ngon sạch lắm. Con tiền. 10.000 chị ạ. Vâng. Đấy tiền. Em cảm ơn chị. Được. Rau này mình trồng ở trong không phun thuốc bảo vệ thực vật nên là rau sạch nên bà con thích ăn nên mình bán rất là nhanh. Rau. Em rau giúp anh. Rau này bán nào? Bán 5.000 một mớ. Nó cho một mớ đi. Nhà rau này ngon đấy nghe. Rau anh cấy ở trong vườn mình không phun thuốc sâu gì đâu em, cho tươi ngon lắm. Thế lấy Rau sạch. 2 bó này đi. Đây anh chị. Ê, trước liệt anh bán rau ở đây ra mua, toàn phải đi tận với chợ. Đây là rau rau của anh nhá. Toàn không chịu làm được. Hai em được không? Đây, đây. Anh cảm ơn nhé. Anh đi đây.
Lâm ơi, bố đi chợ bán rau về giờ đây. Bố bây giờ Ơi, đi rồi. bố mệt không bố? Bố không mệt đâu. Vâng. Con ông nghỉ ngơi à? Ông đang ngủ à? Vâng. Con đi, con đi. Bố mây cho mỡ bụng. Ừ. Con uống đi. Xin lỗi. Con nhà chơi với ông có vui không? Có. Ừ. Con như kể chuyện cho ông nghe. Vâng. Con vào nhà nấu chơi với ông là bố xuyên cái đường đi, nhưng mà đi lại mưa này nó bẩn lắm con. Vâng. Ừ. Con vào nhà nghỉ nhé. Bố đi đây.
xong rồi, bây giờ mình về nấu cơm nhé.
Hiện đưa con vào đây không tin cái thằng Thanh nó lại không, nó lại bỏ con đi, mẹ con mình đi. Đây, nhà nó đây rồi, sao nay nó lại xếp gạch đẹp thế này đấy. Ông ơi, ông nói rồi bố con cấp bố không xong rồi đâu ạ? Ông mà chưa nói lắm. Bố ơi, mẹ với bà ngoại đến rồi ạ. Con chào mẹ, chào cô. Mời, con mời mẹ với cô vào đây ngồi ạ. Chào bác ạ. Chào ông. Cháu, mời bà. Con chào bà ngoại, con chào mẹ ạ. Mẹ chào cô. Chào rồi cháu nhá. Hai, hôm qua mẹ nóng tính thì cho mẹ xin lỗi. Hôm nay mẹ đưa Lan sang thì mẹ nói chuyện với con là dù sao vợ chồng cũng đã có thành lâm thì con bỏ quá cho vợ con đi. Thôi con ạ, cũng có lúc nọ lúc kia nó sai thì sẽ cũng xin lỗi, cũng tha thứ cho Lan. Anh Thanh, em biết là em sai rồi. Em không mong anh tha thứ, nhưng em mong anh cho em một cơ hội để sửa sai. Triệu Thanh, em thật sự xin lỗi anh. Trước đây em đã ham của cải vật chất, em không biết trân trọng tình cảm của anh đã dành cho em. Em đã bán hết của cải vật chất của anh để đi theo người ta. Đến giờ phút này, em mới cảm nhận được là không gì bằng tình cảm của anh và con. Anh thật sự cho em một cơ hội để em được sửa sai ạ. Lan, tôi không còn giận cô nữa. Nhưng chuyện quay lại là không thể. Anh cho em một cơ hội, em sẽ cố gắng sửa sai ạ. Lan này, bây giờ cô cũng đã lấy chồng và có cuộc sống mới. Tôi với Triệu Lâm cũng đang có một cuộc sống rất là tốt. Mong cô không cư xử luôn, cô luôn xử một cách để Triệu Lâm phải suy nghĩ. Còn chuyện quay lại thì không thể. Cậu thật quá đáng. Con gái tôi nó đã biết sai rồi, cậu còn muốn nó quỳ xuống nữa cơ à? Con không bắt ai quỳ cả, nhưng con và Lan không quay lại với nhau được nữa. Cậu ích kỷ nữa vừa thôi. Lan là mẹ của thằng Lâm mà. Cậu không thương cái Lan thì cậu cũng phải thương thằng Lâm chứ. Bà ngoại, bố con thương con lắm. Bố vẫn cho con gặp mẹ mà. Lan, đây cũng là nhà chồng cũ của con cứ ở đây. Và cũng nhà con trai con đang ở đây cả ở đây nữa, cho nên không ai cả dám có quyền đuổi con cả đâu, con cứ ở đây đi. Nhưng mà anh em vẫn chưa đồng ý đâu mẹ. Thôi con cứ ở đây đi. Mẹ cũng nghĩ là cậu đấy cũng đồng ý. Không nỡ lòng nào đuổi mẹ của con trai con ra gần đâu. Mẹ, con đề nghị mẹ dừng lại. Con không đồng ý cho Lan ở lại. Được. Cậu không đồng ý mà cậu. Còn tôi cứ để con gái tôi ở đây để xem cậu có dám đuổi nó hay không. Bà làm vậy là quá đáng lắm rồi. Đây là chuyện tình cảm của hai đứa. Không ai có quyền ép đặt. Ông không phải là người trong nhà, cho nên ông cũng đừng xen vào chuyện của chúng tôi. Tôi là người sống ở đây. Tôi coi Triệu Anh, Triệu Lâm như người thân. Tôi không để ai làm loạn ở trong căn nhà này. Mẹ, con nói chuyện rất rõ rồi. Mẹ và Lan vẫn cố tình để đồ ở đây, không chịu rời đi. Con sẽ nhờ chính quyền địa phương giải quyết theo quy định. Được. Mẹ con tôi về. Anh còn cứng được đến mức độ nào? Tôi còn quay lại nữa đấy. Được rồi, con cứ yên tâm. Mẹ sẽ tìm cách. Tất khoát con sẽ được ở cái căn nhà này. Thôi không có chuyện gì đâu. Ông với con không phải lo đâu. Bây giờ ông với con lên trên nhà đi để nấu cơm tí rồi con ăn nhá. Vâng. Con với ông nhà Vâng ạ. để nấu cơm.
Thế con sới cơm của bố nhé, để bố lấy món ớt nhé. Vâng. Để bố cắt thịt cho hai ông cháu nhé. Vâng ạ. Này, con mời ông. Ừ, mời cháu. Con xin ạ. Con ăn. Con với ông ăn đi. Ừ, Ông có chăn nước. mời hai bố con. Vâng. Rồi, cháu cũng cha luôn. Bố ăn cơm ạ. Ừ. Con ăn đi nhé. Vâng. Ông ăn nhé. Con bố cho con cơm. Con chơi nhỉ. Ông ăn đi ông ạ. Ông cái chân giò này con hầm với thuốc bắc ăn nó bổ lắm ông ạ. Ừ, Ông cố gắng ăn vào để có sức khỏe nhá. cảm ơn cháu. Con ăn nhiều vào nhá để con mai con hộ bố làm việc nhá. Vâng ạ. Con ăn đi. Vâng ạ. Xong ăn đi ông nhé. Ừ, ăn quán ăn đấy. Cơm cháu nấu ngon lắm. Cháu trước kia thì cháu thì có đi học lớp gì không? Dạ ngày xưa cháu trong quân ngũ ấy, thì cháu thỉnh thoảng cháu phụ giúp các cán bộ nấu ăn thôi ông ạ. Ông ăn đi ông. Vâng. Ông với con ăn nhiều vào nhá. Vâng. Vâng.